Tập 33. Đợi ý tưởng này hoàn thiện, tôi sẽ báo cáo lại với ngài Sato. Vũ khí lợi hại của quốc gia không thể để người khác biết. Ta đang chờ thành tích vang dội của Sakurako đây. Dân. Các đồng chí, lũ giặc lùn đã huy động 50.000 quân tại thành phố Nam Kinh của chúng ta, tiến hành một cuộc thảm sát vô cùng tàn khốc. 300.000 quân dân kháng Nhật bị tàn sát tập thể. Tôi đề nghị vì 300.000 đồng bào đã chết, mặc niệm đã đạo đế quốc Nhật trả thù cho đồng bào đã chết ở Nam Kinh, trả thù cho đồng bào đã chết ở Nam Kinh. Đã đạo đế quốc Nhật, đã đạo đế quốc Nhật trả thù cho đồng bào đã chết ở Nam Kinh. Báo cáo. Vào đi. Về việc quét sạch hoàn toàn quân Hán liên giai Mộc Tư, báo cáo hành động đã hoàn thành. Mời ngài xem qua. Cô vất vả rồi, vì đại đế quốc Nhật Bản. Sakurako, thái độ và công việc của cô rất đáng khâm phục. Báo cáo dài quá, ta sẽ đọc kỹ sau. Cô hãy trình bày miệng sơ lược nội dung báo cáo. Dân. Báo cáo về việc xây dựng các làng tập thể, vừa tiếp thu tinh hoa từ các làng kiểu mẫu thân hoa, cũng là kinh nghiệm mà tôi có được khi làm nội gián trong nội bộ của bọn thổ phỉ kháng Nhật. Tôi cho rằng chỉ cần cắt đứt mối liên hệ của bọn thổ phỉ với người dân, chúng ta chắc chắn sẽ đại thắng. Thế nào gọi là làng tập thể?
Cái gọi là làng tập thể chính là dựa trên nền tảng của các thôn kiểu mẫu sẵn có để tiến hành mở rộng thôn làng, dùng vũ trang mạnh mẽ để xây dựng và bảo vệ. Một tập đoàn bộ lạc có dân số của ít nhất 3 thôn kiểu mẫu trở lên. Như vậy sẽ tiện cho việc quản lý tập trung. Hơn nữa còn có thể cắt đứt mối liên hệ giữa dân chúng và bọn phỉ chống đối. Đổi đội nghĩa dũng thành đội tự vệ. Trên danh nghĩa là đội tự bảo vệ mình, thực chất chính là quân đội tay sai của đạo quân Quang Đông Đại Nhật Bản chúng ta. Trách nhiệm là bảo vệ bộ lạc, quản lý dân làng. Dân làng ngoài việc tập thể xuống đồng làm ruộng ra, những thời gian khác không được tự ý ra khỏi làng. Nếu có người vi phạm, giết không tha. Tóm lại, tập đoàn bộ lạc chính là một dạng trại tập trung trá hình, có lợi cho việc quản lý của hoàng quân. Một khi xây dựng xong là có thể từ gốc rễ cắt đứt hoàn toàn mối quan hệ giữa lũ dân đen và bọn phỉ chống đối, khiến chúng không đánh mà tự thua. Hay lắm. Đây là một phương án của một thiên tài. Sau khi tôi nghiên cứu kỹ, sẽ lập tức báo cáo lên Bộ Tư lệnh Quang Đông Quân. Sakurako, vất vả cho cô rồi. Cậu Sato, tôi đã đọc bức điện của Yukiko rồi. Rất hay, rất hoàn chỉnh, có tính thực thi rất cao. Đây là một bản báo cáo của thiên tài. Tư lệnh các hạ, được ngài khen ngợi. Hạ quan thay mặt Yukiko xin cảm tạ. Không phải cảm tạ tôi, mà là cảm tạ Yukiko. Cậu hãy lập tức đi cùng Trung úy Yukiko đến Tân Kinh. Tôi muốn nghe cô ấy báo cáo trực tiếp. Rõ. Tốt. Tóm lại, có thể ví như một trận thập diện mai phục. Đã xác nhận đủ điều kiện báo cáo, chúng ta nhất định có thể thành công triệt để. Không tồi, không tồi. Sato. Có. Nếu kế hoạch thập diện mai phục của Trung úy Yukiko thành công, sẽ vì sự nghiệp thần thánh của thiên hoàng mà tạo nên cống hiến bất hủ. Cảm ơn tư lệnh các hạ. Tướng quân, tôi đề nghị lập tức triệu tập hội nghị đặc biệt quân cảnh hiến binh Mãn Châu Quốc, để Trung úy Yukiko truyền đạt kế hoạch vĩ đại này. Tuyệt vời. Tôi đồng ý đưa báo cáo của Trung úy Yukiko trở thành một phần của phụ lục cương yếu chấn chỉnh của Bộ Tư lệnh Đạo quân Quang Đông Đại Nhật Bản. Trọng điểm thực thi, lập tức truyền đạt và chấp hành. Rõ. Nói gì thế? Tôi nghe cục trưởng Phương nói, lần này Matsuyo Yukiko ở Tân Kinh đã trở thành con cưng của đạo quân Quang Đông. Từ trên xuống dưới không ai là không khen cô ta. Cô ta đã làm chuyện gì ghê gớm mà lại long trời lỡ đất như vậy? Phương Lực Hùng nói với tôi, nói cô ta hình như đã đưa ra một kế hoạch gì đó. Kế hoạch này có thể tiêu diệt Kháng Liên trong thời gian ngắn. Chuyện chắc không nghiêm trọng đến thế, nhưng cũng không thể xem nhẹ. Vì Yukiko từng trà trộn vào Kháng Liên nên rất hiểu tình hình ở đó. Nếu kẻ địch thiết kế ra kế hoạch gì, cô ta là người có tiếng nói nhất. Vậy anh nói phải làm sao? Lần trước cô ta đã bày hồng môn yến với em. Lần này em sẽ đến hang ổ ma quỷ của cô ta xông vào một phen. Em nói gì vậy? Tuyết Nhan, anh thật sự không yên tâm về em. Để tôi xem trong hồ lô của bà ta rốt cuộc bán thuốc gì. Mời.
Thật ngại quá. Thời gian trước tôi đi vắng, nhà cửa bừa bộn quá. Tào phu nhân xin đừng chê cười. Không sao, phải rồi, tôi đã chuẩn bị cho bà từ lâu rồi. Anh Tử tiểu thư thật có lòng. Nào mời bà ngồi đi. Được, để tôi đi pha trà cho bà. Cảm ơn. Tào phu nhân đột nhiên ghé thăm tệ xá, khiến anh Tử trở tay không kịp. Thật là ngại quá. Kính mong bà lượng thứ. Người phải ngại là tôi mới đúng. Ngài Tachibana đột nhiên gọi điện cho tôi, bảo tôi đến chỗ ông ấy chơi mấy ngày, nên cũng không báo trước cho cô một tiếng, đã đường đột tới thăm rồi. Ngài Tachibana là ngài Tachibana nổi tiếng của Đại Đế quốc Nhật Bản chúng ta, chuyên gia về vấn đề Trung Quốc sao? Đúng vậy. Ông ấy gọi cho tôi, thực ra tôi cũng rất bất ngờ. Ngài Tachibana mời Tào phu nhân, chắc không chỉ đơn giản là đến chơi vài ngày đâu nhỉ? Ngài Tachibana là chuyên gia về vấn đề Trung Quốc, khó tránh sẽ bàn luận một vài vấn đề về tương lai của Trung Quốc. Tào phu nhân, bà thật là lợi hại. Tôi nghe nói ngài Tachibana học vấn uyên thâm, không tránh khỏi kiêu ngạo. Những nhân vật cấp cao trong đế quốc muốn gặp mặt ông ấy cũng khó. Vậy mà ngài Tachibana lại đặc biệt cùng Tào phu nhân bàn bạc vấn đề. Thật là lợi hại. Không đâu, chỉ là tôi với ngài Tachibana có tình nghĩa thầy trò thôi. Bà Tào và ông Tachibana có quan hệ thầy trò. Ông Tachibana là người đề xướng Vương đạo Lạc Thổ. Tất cả các bài viết của ông ấy tôi đều đã đọc qua một vài bài. Thậm chí tôi còn có thể đọc thuộc lòng cả bài. Có thể đọc thuộc lòng cả bài thật đó. Thật ngại quá. Bà Tào, Sakura cô có một đề nghị. Được, cô cứ nói. Nếu bà tiện, chúng ta cùng nhau ăn tối nhé. Đương nhiên là được. Lời mời của cô Sakura cô, cho dù không có thời gian tôi cũng sẽ sắp xếp. Vậy Sakura cô thật vinh hạnh quá. Vậy chúng ta đến đại thế giới được không? Được thôi. Vậy tôi đi chuẩn bị một chút. Bên trong viết gì vậy? Lúc nãy khi tôi bước vào, cô ta vô cùng cảnh giác với tôi. Lúc này sao có thể sơ suất như vậy được chứ? Chắc chắn cô ta đang thăm dò mình.
Thật xin lỗi. Mấy thứ này vốn dĩ phải cất vào trong két sắt. Tôi nghĩ nhà của cô Sakurako chắc toàn vứt đồ quan trọng lung tung khắp nơi nhỉ? Không có. Trước đây những tài liệu quan trọng đó đều được cất trong phòng bảo mật của đội hiến binh. Chẳng phải tôi vừa từ Tân Kinh về sao? Cho nên vẫn chưa kịp cất vào. Phải rồi bà Tào, lúc nãy bà nói từng đọc qua các bài viết của ông Tachibana. Đúng vậy. Có thể thử nêu ví dụ để Sakurako cũng được hiểu thêm về tư tưởng của ông Tachibana. Khiêm tốn quá rồi. Tác phẩm của ông Tachibana cô chưa đọc qua sao? Cô Sakurako, nhà cô không phải toàn là tác phẩm của ông Tachibana sao? Sao lại nói là cô chưa đọc? Nhà tôi làm sao có thể có sách của ông Tachibana được chứ? Cậu Sato thích đọc sách của ông Tachibana. Cuốn sách này chắc chắn là của cậu ấy. Chắc chắn là như vậy. Có thời gian cô cũng xem thử đi. Văn viết rất hay. Trí nhớ của Tào phu nhân, Sakurako này không thể bì kịp. Vừa rồi bà nói rất nhiều bài viết của ông Tachibana bà đều có thể đọc thuộc lòng. Lời này không phải là giả chứ ạ? Cô Sakurako đây là đang muốn thử tôi à? Đâu có. Chỉ là kỳ tài cùng nhau thưởng thức thôi à? Vậy thế này đi, cô có thể tùy ý lật một cuốn, tùy ý lật một trang. Tôi sẽ thử xem. Được à? Cái này không tệ. Vậy thì dòng thứ 5 trang thứ 32. Tôi ở Bắc Kinh đã cùng Chu Thụ Nhân bàn luận về mê tín. Ở Tây Hà Duyên Bắc Kinh có ngân hàng Hồ Ly. Lã Thuần Dương làm tổng giám đốc ngân hàng, có danh tiếng rất cao trong dân chúng. Tôi không nhịn được cười mà hỏi rằng tại sao chính phủ Trung Quốc lại cho phép một Lã Thuần Dương đã chết 1000 năm đảm nhiệm chức tổng giám đốc ngân hàng chứ? Chu trả lời rằng chuyện của chính phủ thì không biết, nhưng dân chúng thật sự tin rằng Lã Thuần Dương là tổng giám đốc ngân hàng. Thật ra đạo lý rất đơn giản. Thần tài Lương Sĩ Trị đã không thể ngăn cản ngân hàng giao thông ngừng đổi tiền. Điều đó cho thấy sức người có hạn. Nếu như tìm một vị thần tiên trường sinh bất lão đến thử xem, có lẽ những lo lắng này sẽ không cần nữa. Câu chuyện này rất thú vị. Tôi nói không sai chứ? Nào há miệng ra. Con trai ngoan, có ngon không? Cảm ơn chị dâu. Tử Hiên à, không phải con sắp đi học sao? Hôm nay con còn có cuộc họp à? À này, lại đây ngồi với ông. Họp để truyền đạt tinh thần của hội nghị Tân Kinh. Bố nghe họ nói, lúc họp chỉ cần nghe thôi, bớt nói lại. Con biết rồi, con ăn nhanh lên, đừng có chơi với nó nữa. Ăn phần của con đi. Song Thất, ăn cơm cho đàng hoàng. Nào, bố, người ăn chút này đi. Con cũng ăn đi. Bà nội bế. À đúng rồi, Tử Dân à, tối nay con đi với bố một chuyến. Bố phải đến Hiệp Hòa hội để họp. Con đi cùng bố. Phiền chết đi được. Con xem, con cũng có bận gì đâu. Con đi cùng bố một lát đi mà. Đi đi. Bố nói đúng đấy, đi nghe ngóng một chút cũng tốt. Vậy thì nể mặt chị dâu. Con đi vậy. Hóa ra mặt mũi của bố còn không bằng chị dâu con à? Giờ bố mới nhận ra à? Con còn tưởng bố nhận ra từ sớm rồi chứ. Tôi dám chắc Đỗ Tuyết Nhan không có chuyện thì không tìm đến. Bình thường cô ta luôn tìm cách né tránh tôi. Hôm qua cô ta lại chủ động tiếp cận tôi.
Việc này đối với một nhân viên tình báo phải nằm vùng lâu dài mà nói thì chẳng khác nào là hành động mạo hiểm. Cô ta dám mạo hiểm như vậy, chắc chắn có mục đích lớn lao. Lẽ nào Sakurako đã do thám được tình báo gì giá trị rồi sao? Tôi và cô ta đã giao đấu mấy lần. Cô ta có tâm lý ổn định phi thường, trí nhớ kinh người và sự nhạy bén đáng sợ. Đến nỗi tôi cũng không dám chắc đối với phương án của chúng ta, rốt cuộc cô ta đã nắm được bao nhiêu điểm cốt lõi. Đúng vậy. Nếu cô ta thật sự là tuyết tầm của phe kháng liên thì cô ta chính là ác mộng của chúng ta. Chúng ta không thể để cô ta dắt mũi được. Phải hành động thôi. Sakura cô có kế sách gì hay không? Lúc nãy tôi nói với anh chính là tinh thần của hội nghị Tân Kinh. Chiêu này quá tàn nhẫn. Nhưng anh có biết kẻ khởi xướng cho cái tinh thần này là ai không? Còn phải nghĩ sao? Matsumiya Sakurako. Không phải chứ? Sao anh cái gì cũng biết vậy? Hôm qua tôi vừa đại chiến với ả mấy hiệp, dạy cho ả một bài học nhớ đời. Bên mình không bị thiệt chứ? Tôi á, cô ta không thắng nổi tôi đâu. Đúng vậy, tiểu tiên nữ nhà chúng ta ai mà đánh bại được chứ? Phải không? Bị anh đánh bại rồi. Nhưng mà chuyện này chúng ta không thể lơ là cảnh giác. Tôi biết. Báo cáo trực tiếp. Được, càng nhanh càng tốt. Có thể hành động rồi. Đi, đến ngoài phòng ngủ của Đỗ Tuyết Nhan mai phục. Tào phu nhân, cuối cùng tôi cũng xé được cái kén trắng của bà rồi. Dẫn đi, rõ.
Tào phu nhân, kẻ thức thời mới là Trang Tuấn Kiệt. Bà cứ ngoan ngoãn khai ra đi, nói hết tất cả ra đi. Cô Tuyết Anh Tử, cô muốn tôi nói gì? Cô bị tôi bắt quả tang khi đang gửi điện báo. Lẽ nào cô muốn chối cãi? Tôi không muốn chối cãi. Tôi đúng là đang gửi điện báo. Tốt, cô thừa nhận là được. Vậy thì mời nói đi. Ông muốn tôi nói gì? Nói ra cô đang gửi điện báo cho ai? Cấp trên của cô là ai? Cấp dưới của cô lại là ai? Ông Sato, ông làm tôi hồ đồ rồi đấy, ông có biết không? Cấp trên của tôi là Tào Hoàng Nghị, bố chồng tôi. Tôi đang gửi điện báo cho quan ngoại. Còn cấp dưới thì hoàn toàn không có. Khoan đã. Đợi cô ta nói xong rồi hẳn ra tay. Đừng quên, bối cảnh của cô ta vô cùng phức tạp. Tử Nhu, em sao vậy Tử Nhu? Anh rể không hay rồi. Chị em có lẽ bị người Nhật bắt đi rồi. Vào trong rồi nói. Vừa mới bị bắt đi. Bà Tào, theo như tôi được biết, máy điện đài của bà đã không còn từ lâu. Sao lại có máy điện đài được? Ai nói máy điện đài của tôi không còn? Cái máy điện đài bây giờ là do ông cô Izumi xin hợp pháp lại cho tôi. Mục đích chỉ có một: giúp bố chồng tôi làm ăn. Kỹ thuật gửi điện báo của tôi cũng là do ông cô Izumi dạy. Những chuyện này ông đều biết rõ, phải không, cô? Cô còn ngụy biện. Cô chính là đang gửi điện báo cho bọn kháng Nhật. Bà Tào, tôi thấy cậu nên thành thật khai ra đi. Nếu không roi của tôi sẽ không nương tay. Xin lỗi, tôi thật sự không có gì để nói. Tuyết Nhan bị bắt như thế nào? Bọn chúng vào từ bức tường phía sau. Em lúc đó cũng bị bọn chúng đánh ngất. Cũng không biết đã xảy ra chuyện gì nữa. Đừng khóc Tử Nhu. Đừng khóc. Nín đi. Cứ từ từ nói. Nói rõ ràng cho anh rể nghe. Máy điện đài cũng bị bọn chúng lấy đi rồi. Tử Nhu, bây giờ anh muốn em nghĩ cho thật kỹ lại. Lúc chị của em bị bắt đi, có dặn dò em điều gì không? À đúng rồi. Chị có dặn, nếu lỡ chị ấy có mệnh hệ gì thì bảo anh gọi điện cho chủ nhân của số điện thoại này, tìm người đó giúp đỡ. Anh biết rồi. Bây giờ không gọi được muộn quá rồi. Không tiện đâu. Tử Nhu, anh có chuyện này muốn nhờ em. Chuyện này tuyệt đối không được kinh động đến ba mẹ. Chúng ta tuyệt đối không thể để hai người họ vì chúng ta mà lo lắng hại thân, nhớ chưa?
Anh rể vậy bọn chúng có tra tấn chị không ạ? Nếu không tra tấn thì đã không phải là nữ ma đầu. Tử Nhu, bây giờ em phải chuẩn bị tâm lý. Bọn chúng không chỉ tra tấn chị của em, mà còn có thể liên lụy đến cả anh và em. Nhất định phải chuẩn bị sẵn sàng. Đừng sợ, có anh rể ở đây. Đừng sợ. Bà ta còn có ông Tachibana chống lưng. Chuyện này sao không nói sớm? Nói ra thì đã sao? Cô ta có vô số mối quan hệ chống lưng. Chẳng lẽ chỉ vì cô ta có nhiều người chống lưng như vậy mà không dám động đến cô ta, cứ để cô ta tác oai tác quái sao? Chúng ta nên tra tấn cô ta ngay lập tức, không được lỗ mãng. Ngài Kichiboku không chỉ là chuyên gia về các vấn đề Trung Quốc mà còn là khách quý của tư lệnh hiến binh quân Quang Đông. Tôi chỉ cần chứng minh được cô ta là cộng sản thì không ai bảo vệ được cô ta. Chỉ sợ cậu không chứng minh được thôi. Đối với người như Đỗ Tuyết Nhan, không có bằng chứng sắt đá thì không thể tùy tiện dùng hình. Tôi được biết ngoài ngài Kichiboku ra, tư lệnh sư đoàn 4, trung tướng Kumamoto Ichiro, thứ trưởng tỉnh binh gia ngài Imai Shoji đều là bạn tốt của cô ta. Một người có quan hệ sâu rộng như vậy, nếu không có bằng chứng thép thì không thể tùy tiện động đến cô ta. Nếu dùng đại hình, có thể sẽ gây ra những rắc rối khó lường. Vậy phải làm sao? Chẳng lẽ thả cô ta về à? Xem ra đúng là đâm lao phải theo lao rồi. Cậu Sato, tôi có một kế có thể chứng minh được tội của cô ta. Nói nghe xem. Trời đã sáng hẳn rồi. Anh rể, hay là anh gọi một cuộc điện thoại đi. Được. Alo, xin nghe. Tử Hiên à, tôi là Sato đây. Chào ngài Sato. Tử Hiên, cậu đến văn phòng của tôi một chuyến ngay bây giờ. Vâng. Tôi đến ngay đây. Anh rể, em đi cùng anh nhé. Không cần đâu. Tử Nhu, bây giờ em phải ở nhà. Chuyện này không giấu được nữa rồi. Em phải an ủi người lớn, hiểu chưa? Đây là số điện thoại chị con đưa. Nếu anh cũng bị bắt, số điện thoại này anh muốn em là người gọi. Anh rể, anh rể, em cứ yên tâm đi.
Tử Nhu, anh rể tin em. Em nhất định sẽ mạnh mẽ như chị gái của em. Anh đi đây. Anh rể. Đại đội trưởng, tôi đến rồi. Người đâu? Có. Đem tên gián điệp cộng sản này tống vào phòng thẩm vấn cho ta. Thẩm vấn suốt đêm. Rõ. Tào Tử Hiên, ngày tối hôm qua, vợ của anh đã gửi điện báo cho đảng Cộng sản, bị chúng tôi bắt tại trận. Cô ta không chỉ khai mình là Cộng sản, mà còn khai ra cả anh. Cô nói gì? Cô nói Đỗ Tuyết Nhan là Cộng sản ư? Sao anh không tin à? Tôi không tin. Tôi không biết cô đang nói gì. Vậy anh biết gì? Tôi chỉ biết Đỗ Tuyết Nhan là vợ của tôi. Phó cục trưởng Tào, Đỗ Tuyết Nhan và anh đầu ấp tay gối. Lẽ nào anh không biết cô ta là Cộng sản sao? Cô Sakurako, cho dù cô giết chết tôi cũng không tin vợ tôi Đỗ Tuyết Nhan. Cô ta là đảng viên Cộng sản. Cậu Sato, cậu ra ngoài một lát. Anh có biết không, thật ra tôi vô cùng thích anh. Vô cùng. Được cô yêu mến. Tôi cũng không biết tại sao tôi lại thích anh. Cảm giác này tôi không dám nói với cậu Sato. Tôi cũng thích cô. Thật sao? Anh cũng thích tôi? Phải. Nếu đã như vậy, anh có thể giúp tôi một lần được không? Anh nói xem có được không? Chỉ cần nói ra thân phận thật sự của Đỗ Tuyết Nhan, xác nhận cô ta là người của đảng Cộng sản, tôi sẽ đưa anh đến Nhật Bản sinh sống. Xin lỗi, việc này tôi thật sự không giúp được. Anh vừa mới nói là anh thích tôi cơ mà. Đúng vậy, tôi thích cô. Bởi vì cô là lãnh đạo của tôi, cấp trên của tôi, thì tôi bắt buộc phải thích cô. Như vậy thì tôi mới có thể làm việc nghiêm túc được chứ. Nhưng cô lại bắt tôi vu oan cho một người vô tội. Lương tâm tôi không cho phép. Tôi bảo anh nói một chữ phải thôi mà khó đến vậy sao? Tiểu thư Sakurako,
Tôi Tào Tử Hiên lớn lên ở Trung Quốc. Bề trên và thầy cô của tôi chưa từng dạy tôi nói dối, cho nên tôi không thể nói được. Vậy anh không sợ chết sao? Không sợ tôi giết chết anh à? Nếu như cô định giết chết người mà cô thích, chứng tỏ cô chính là ác quỷ. Vậy tôi chết cho cô xem để chứng minh. Cứ ra tay đi.